Xin chào mọi người. Hôm nay tôi xin chia sẻ với mọi người về thiết kế mẫu theo ký tự bằng cách sử dụng các ký tự có sẵn trên máy. Thì ở trong máy chúng ta có ký tự, nhưng là những mẫu ký tự không có dấu tiếng Việt. Do vậy, khi sử dụng những mẫu theo cần ký tự không dấu tiếng Việt, chúng ta nên sử dụng ký tự ở trên máy. Giả sử tôi sử dụng mẫu số 1, tôi chọn ký tự A, B, C, D, E. Tôi thiết lập một cái mẫu. Trong cái trang tiếp theo, chúng ta có thể hiệu chỉnh. Ta dùng lệnh mô để ta hiệu chỉnh nhóm ký tự này đi theo các hướng. Ta sử dụng lệnh size để hiệu chỉnh kích thước. Chúng ta có thể sử dụng các chức năng ở đây để hiệu chỉnh kích thước theo chiều ngang, chiều dọc, hoặc là cùng lúc cả chiều ngang, chiều dọc. Chúng ta cũng có thể hiệu chỉnh kích thước bằng cách chọn các cái yếu tố người ta đã làm sẵn rồi. Ví dụ là nhỏ nhất, trung bình, lớn nhất, nhỏ nhất này, lớn nhất này, trung bình. Chức năng quay, rotate, chúng ta có thể xoay ký tự ở đây. Chức năng đổi màu, chúng ta có thể vào đây để đổi màu toàn bộ cái cụm ký tự này. Chức năng này nên lật đối tượng, nhưng mà đây nó mờ, không có tác dụng với cái nhóm đối tượng này. Tiếp đến là chức năng hiệu chỉnh mật độ chỉ. Chức năng phông edit. Trong phông edit còn có nhiều các cái chức năng hiệu chỉnh khác. Riêng chức năng multicolor tôi sẽ giới thiệu sau. Ở đây nó có chức năng array. Người ta có thể sắp xếp. Ở đây người ta nói là thành cấu hình lại, không thể thay đổi. Lý do là cái số ký tự nó nhiều quá, mình không thể để tác động vào đây được. Nên bây giờ để làm được thì mình sẽ phải như thế này, mình bớt ký tự đi. Ở đây nó có một chức năng này, cắt. Tôi cắt ký tự A đi, học B, C gì đó, tôi cắt chữ E đi, cắt đi. Rồi như vậy lúc này chúng ta có nhóm ký tự là A, B, C, D và nhóm E. Tôi sẽ xóa bớt chữ E đi. Sau khi cắt bớt ký tự E xong, rồi vào lại phông edit. Lúc này chúng ta tiếp tục chức năng array. Chúng ta có thể thay đổi các cái vị trí. Cuối cùng thì không muốn thay đổi nữa, ta trở về. Tiếp đến là cái chức năng ở đây là đổi phông, đổi kiểu chữ, đổi kiểu ký tự. Chúng ta có thể đổi kiểu ký tự ở đây. Khi chúng ta đổi thì nó đi luôn theo nhóm luôn. Tiếp đến là co giãn. Đây ta co giãn ký tự ở đây, giãn ra, co lại, trở về bình thường. Ok. Chức năng này là chức năng cắt này, tôi vừa mới thực hiện rồi. Cắt ký tự, rời ra. Còn chức năng này là chức năng thay đổi kích thước ký tự. Từng ký tự trong nhóm ta dịch mũi tên. Dịch chuyển mũi tên, ta sẽ thay đổi kích thước của ký tự theo từng ký tự đã được chọn, hoặc chúng ta có thể thay đổi ở vị trí đã được thiết lập sẵn. Sau khi hoàn chỉnh mẫu thêu, chúng ta có thể lưu vào cái hai nơi như tôi đã giới thiệu. Bây giờ tôi quay lại chức năng phông edit để giới thiệu với mọi người chức năng multicolor. Tôi chọn ký tự V, T, V và một ký tự đây. Nếu ta đổi màu tại trang này thì toàn bộ các cái ký tự ở đây sẽ được đổi màu.
vào một khối. Để đổi màu từng ký tự, ta sử dụng chức năng multicolor. Ta làm như sau. Tôi vào phông Edit, chọn multicolor. Nhớ ta phải chọn multicolor cho nó hiện lên màu đậm, màu tím. Rồi, ok. Tiếp tục ta vào bảng màu. Ở đây sẽ có thứ tự của các ký tự ở đây. Đầu tiên là chữ V, tôi chọn màu đỏ. Tiếp đến chữ T, tôi chọn màu tím. Tiếp đến chữ V thứ hai tôi chọn ở đây, tôi chọn màu vàng, cam. Và cuối cùng, ký tự cuối cùng, tôi chọn màu đỏ. Ok. Như vậy, multicolor giúp chúng ta đổi màu của từng ký tự trong một từ. Để thoát ra, chúng ta lại vào tắt cái này đi. Thì lúc này toàn bộ màu sắc nó lại trở về như ban đầu. Do vậy, khi chúng ta làm xong, chúng ta chú ý là sử dụng xong chức năng này, ta lưu lại nhé. Đầu tiên là màu đỏ, tiếp đến màu tím, tiếp đến màu cam, tiếp đến màu đỏ. Ok. Và ta lưu lại vào hai vị trí này. Như vậy với chức năng Phông Edit, chúng ta có thể phối hợp để thiết kế những mẫu thêu đa màu sắc, góp phần làm đẹp cho cái mẫu thêu của chúng ta. Về sử dụng mẫu thêu ký tự trên máy, tôi khuyên mọi người, nhất là người dùng gia đình, nếu chúng ta không có nhu cầu về các kiểu phông khác nhau thì chúng ta nên sử dụng phông có sẵn trên máy. Những phông này đã được Brother thiết kế khá tốt, đường thêu đẹp, sắc nét, mật độ chỉ phù hợp. Còn nếu chúng ta thiết kế các phông chữ trên phần mềm thì toàn bộ chất lượng của mẫu thêu phụ thuộc vào tay nghề của người thiết kế. Để lưu trữ, chúng ta vào phần lưu trữ như tôi đã giới thiệu. Tôi xin dừng video ở đây. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Xin chào, hẹn gặp lại.